Sau Mỹ, Thế vận hội mùa đông 2022 tiếp tục trở thành nguyên nhân khiến mối quan hệ giữa Trung Quốc với Úc đi lùi một bước. Mới đây, Trung Quốc tố Úc mù quáng khi tẩy chay sự kiện thể thao này. Trong khi đó, Trung Quốc tố Nhật Bản vô trách nhiệm với cộng đồng quốc tế. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan nhận định tình hình ở eo biển đang cực kỳ nguy hiểm. Đài Loan thiết lập 9 căn cứ hỗ trợ tên lửa chống hạm. Đài Loan hợp tác với Slovakia trong lĩnh vực không gian và công nghệ lượng tử. Điện Kremlin cho rằng quan hệ Nga-Mỹ không có bước đột phá, nhưng hai bên sẽ cố gắng giải quyết bất đồng. Ông Olaf Scholz trở thành tân thủ tướng Đức. Úc, Hàn kỷ niệm 60 năm quan hệ ngoại giao. Tòa phúc thẩm Malaysia giữ nguyên bản án đối với cựu thủ tướng Najib Razak. Quốc hội Chile thông qua luật hôn nhân đồng giới. Cổ vật từ người vợ đầu tiên của hoàng đế Napoleon được bán với giá 700.000 đô la Mỹ. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin của FBNC Thế giới hôm nay. Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC và tôi là Kiều Khanh, rất vui được đồng hành cùng quý vị trong bản tin hôm nay. Thưa quý vị, đáp trả việc Úc tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh 2022 do phía Trung Quốc không thể đưa ra câu trả lời thích hợp cho Canberra về vấn đề vi phạm nhân quyền. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân đã lên tiếng đanh thép phản đối động thái này. Ông cho rằng hành động của Úc là chiêu trò chính trị và vi phạm tinh thần trung lập trong thể thao. Trong tuyên bố của mình, ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, không ngần ngại chỉ trích Úc mù quáng, bắt chước việc làm của những nước khác mà không có lập trường cho riêng mình. Phát ngôn này là để đáp trả việc Úc vừa mới theo gót Mỹ và New Zealand tẩy chay ngoại giao Thế vận hội Bắc Kinh 2022. Hành động của Úc vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc trung lập về chính trị của thể thao, được quy định bởi hiến chương Olympic và đi ngược lại phương châm tăng cường sự đoàn kết của Thế vận hội Olympic. Đó là một gáo nước lạnh đối với đa số vận động viên và những người đam mê thể thao xung quanh thế giới. Chính phủ Úc chỉ đang tự cho nhân dân thế giới thấy mình đã mù quáng theo chân một số quốc gia đến mức không thể phân biệt đúng sai. Trung Quốc bày tỏ sự bất mãn sâu sắc và phản đối mạnh mẽ hành động của Úc. Ông Uông cũng cho biết hành động của Úc sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đến việc tổ chức Thế vận hội Bắc Kinh 2022. Việc các chính trị gia Úc sử dụng động cơ chính trị vì lợi ích cá nhân sẽ hoàn toàn không có bất kỳ ảnh hưởng đến thành công của Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh. Hiện chúng tôi chưa mời bất kỳ quan chức Úc nào đến dự cả. Chúng tôi chẳng mấy quan tâm là họ có xuất hiện hay không. Trước đó, Trung Quốc cũng đã phủ nhận mọi hành vi sai trái ở Tân Cương và cho rằng các cáo buộc là bịa đặt. Nước này cũng lên tiếng đáp trả việc Mỹ tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh 2022 và dọa sẽ đáp trả. Việc này diễn ra chỉ vài tuần sau khi quan hệ căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới được xoa dịu bởi các cuộc đàm phán. Tại kỳ họp thứ 76 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc vào thứ Ba vừa qua, Phó đại diện thường trực của Trung Quốc Geng Shuang cho biết việc Nhật Bản đơn phương quyết định xả nước nhiễm độc hạt nhân từ nhà máy hạt nhân Fukushima ra biển là một hành động thể hiện nước này thiếu quan tâm đến lợi ích chung của cộng đồng quốc tế và yêu cầu Nhật Bản lập tức hành động để khắc phục tình hình. Phó đại diện thường trực của Trung Quốc Geng Shuang mới đây đã có động thái chỉ trích Nhật Bản gay gắt khi cho rằng Tokyo đã đưa ra quyết định hoàn toàn sai lầm vì không tận dụng triệt để việc xử lý rác thải an toàn, cũng như không tiết lộ thông tin liên quan một cách đầy đủ hoặc có quy trình đàm phán rõ ràng với các nước láng giềng và cộng đồng quốc tế. Nhật Bản vẫn không ngừng xúc tiến công tác chuẩn bị xả nước nhiễm độc hạt nhân ra biển, ngay cả khi nhóm công tác kỹ thuật của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đang làm việc về vấn đề xử lý nước nhiễm xạ từ nhà máy hạt nhân Fukushima đã bị phá hủy. Đây là một hành động vô cùng thiếu trách nhiệm. Chúng tôi kêu gọi phía Nhật Bản thu hồi ngay quyết định sai lầm về việc xả nước nhiễm hạt nhân ra đại dương, đồng thời dừng ngay bất kỳ động thái nào chuẩn bị cho việc xả thải. Lượng lớn nước hạt nhân được sử dụng để làm mát các lò phản ứng đã tiếp tục bị tồn đọng trong các bể chứa từ sau thảm họa hạt nhân Fukushima 2011. Hiện lượng nước đã đạt khối lượng 1,25 triệu tấn và có nguy cơ đạt giới hạn lưu trữ của nhà máy vào năm tới. Hồi tháng 4, Nhật Bản đã đưa ra quyết định đơn phương xả nước nhiễm xạ hạt nhân ra Thái Bình Dương trong bối cảnh dư luận quốc tế và trong nước phản đối kịch liệt. Cuộc họp kéo dài 3 ngày của Ban điều hành IOC đã bắt đầu tại Lausanne, Thụy Sĩ vào thứ Ba, ngày 7 tháng 12 vừa qua, trong bối cảnh chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 bắt đầu. Đây sẽ là lần đầu tiên Ủy ban Olympic quốc tế đối mặt với giới truyền thông vì có những lo ngại toàn cầu về sức khỏe của vận động viên quần vợt Trung Quốc Bành Trí. Việc chỉ thực hiện 2 cuộc gọi video với vận động viên trên đã khiến Ủy ban vấp phải chỉ trích vì không có quan điểm cứng rắn hơn với Trung Quốc về vấn đề này.
Không chỉ có vậy, việc Mỹ cùng với một số vận động viên quốc tế tuyên bố tẩy chay khiến Thế vận hội Bắc Kinh càng thêm khủng hoảng. Phát ngôn viên của chính phủ Trung Quốc hôm thứ Ba đã tố cáo hành động của Mỹ sẽ dẫn đến mất uy tín và thẩm quyền đạo đức. Mới đây, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính cho biết tình hình eo biển Đài Loan gần đây trở nên cực kỳ nghiêm trọng khi quân đội Trung Quốc tiếp tục các hành động khiêu khích xung quanh hòn đảo. Theo Taiwan News, vào ngày thứ Ba vừa qua, Hải quân Đài Loan đã tiến hành các cuộc tập trận dọc theo bờ biển phía tây nam của hòn đảo, trong khi lực lượng không quân cũng tổ chức một cuộc tập trận chung. Cùng ngày, 6 máy bay chiến đấu J-10 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc, cùng với 2 máy bay chiến đấu J-16 và một máy bay tác chiến điện tử tầm xa Y-8 đã bay vào góc tây nam của vùng nhận dạng phòng không Đài Loan. Trong cuộc họp các nhà lập pháp vào hôm thứ Tư, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính đã không đưa ra bình luận về việc liệu máy bay quân sự Trung Quốc có tiến hành các hoạt động trong cuộc xâm nhập ADIZ hôm thứ Ba hay không. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng mọi thứ ở eo biển Đài Loan ngày càng trở nên căng thẳng hơn. Ông chỉ ra rằng các hành động khiêu khích của Trung Quốc đối với Đài Loan, dù trên biển hay trên không, chưa bao giờ dừng lại. Trung Quốc luôn đưa máy bay đến hòn đảo, ngay cả khi đó là một ngày bình thường, không có cuộc tập trận nào diễn ra. Ông Khâu một lần nữa nhấn mạnh rằng tình hình ở eo biển Đài Loan căng thẳng như thế nào thì ai cũng rõ, kẻ thù xung quanh hòn đảo đang bắt đầu hoạt động. Ông tuyên bố một khi quân đội bắt đầu thực hiện các hoạt động phòng thủ trên đảo Bành Hồ và đảo chính của Đài Loan, thì lúc đó cả hòn đảo sẽ trở thành một chiến trường thật sự. Liên quan đến hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ mà Mỹ sắp tổ chức, một nhà nghiên cứu người Anh mới đây cho biết việc vạch ra ranh giới phân chia giữa các quốc gia trên cái gọi là dân chủ là một động thái độc đoán, có khả năng gây thù địch vào thời điểm mà thế giới nên hợp tác để đối mặt với một loạt thách thức toàn cầu. Mới đây, tác giả người Anh Carlos Martinez, người đồng sáng lập chiến dịch Không có chiến tranh lạnh, cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ của Mỹ đang khiến nước này rơi vào một cuộc chơi nguy hiểm, có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh lạnh mới và khiến thế giới ngày càng chia rẽ hơn. Ông cho rằng tên của hội nghị là vì dân chủ, nhưng Mỹ đã không mời một số quốc gia nhất định, trong đó hai cái tên bị gạch khỏi danh sách nổi bật là Trung Quốc và Nga. Tôi nghĩ Mỹ đang chơi một trò chơi nguy hiểm. Họ đang vẽ ra ranh giới phân chia trên thế giới và tạo ra một tình huống như thể chúng ta đang chống lại họ. Đó chính xác là những gì mà Mỹ đã làm trong chiến tranh lạnh để chống lại Liên Xô. Ông tin rằng rất ít quốc gia sẵn sàng tham gia vào bất kỳ kịch bản chiến tranh lạnh mới nào, vì suy cho cùng, việc này sẽ không có lợi ích cho bất kỳ quốc gia nào. Ông cũng chỉ ra rằng Trung Quốc đã phải đối mặt với thách thức ý thức hệ từ Mỹ. Ông cũng dành lời khen rằng cách quản trị và dân chủ của Trung Quốc đã đạt được thành công rõ ràng trong việc giải quyết một loạt các ưu tiên chính, phục vụ người dân và cải thiện sinh kế cho người dân trong nước. Theo Taiwan News, cơ quan phòng vệ Đài Loan sẽ sử dụng một phần ngân sách quốc phòng bổ sung trị giá 237,3 tỷ Đài tệ, tương đương với 8,53 tỷ đô la Mỹ để thiết lập 9 căn cứ trên khắp đất nước cho các tên lửa chống hạm. Cơ quan này cho biết các địa điểm bao gồm thành phố Tân Đài Bắc, thành phố Đào Viên và huyện Gia Nghĩa. Phần còn lại của kế hoạch sẽ được giữ bí mật. Vào ngày 25 tháng 11, Đài Loan đã thông qua gói chi tiêu đặc biệt có thời gian 5 năm với các phần chi tiêu thiết yếu được dành cho tên lửa chống hạm và tàu chiến cho Hải quân. Hiện các nhà lập pháp đang trong quá trình xem xét các hạng mục. Mới đây, cơ quan phòng vệ Đài Loan thông báo sẽ sử dụng một phần ngân sách quốc phòng bổ sung trị giá 237,3 tỷ Đài tệ, tương ứng với khoảng 8,5 tỷ đô la Mỹ, để thiết lập 9 căn cứ trên khắp hòn đảo cho các tên lửa chống hạm Xuân Phan. Các địa điểm được tiết lộ là thành phố Tân Đài Bắc, thành phố Đào Viên và huyện Gia Nghĩa. Các căn cứ còn lại vẫn đang giữ bí mật. Các nhà lập pháp đối lập được cho là đã đe dọa sẽ rút một phần số tiền vì cho rằng ngân sách không cho thấy được sự minh bạch trong các khoản chi tiêu. Tham mưu trưởng Hải quân Tưởng Kinh Quốc cho biết những khoản chi tiêu đó không thể được tiết lộ vì lý do bí mật, song cũng cho biết số tiền sẽ được chuyển cho việc tiếp cận phương tiện, đào tạo nhân viên, lưu trữ tên lửa và các trung tâm điều khiển sứ mệnh. Ngày 8 tháng 12 vừa qua, phái đoàn do Thứ trưởng Kinh tế Slovakia Karol Galek dẫn đầu cho biết sẽ ký 8 biên bản ghi nhớ MOU trong chuyến thăm Đài Loan, bao gồm các tài liệu thúc đẩy hợp tác về không gian và công nghệ lượng tử. Ngày 5 tháng 12 vừa qua, phái đoàn do Thứ trưởng Kinh tế Slovakia Karol Galek đã đặt chân đến Đài Loan. Sau 3 ngày, ông cho biết Slovakia sẽ ký 8 biên bản ghi nhớ về việc hợp tác trong các lĩnh vực như không gian và công nghệ lượng tử. Vào tháng 11, phái đoàn gồm 66 thành viên do Hội đồng Phát triển Quốc gia Đài Loan do ông Kun Mi-sing dẫn đầu đã đến thăm Bratislava, thủ đô của Slovakia. Tại đây, hai bên cũng đã ký 7 biên bản ghi nhớ về các vấn đề như chuỗi cung ứng, đầu tư, du lịch,
và phát triển mô hình thành phố thông minh. Cơ quan Khoa học và Công nghệ Đài Loan MOST cho biết hôm thứ Tư rằng ông Galek đã đến thăm văn phòng Đài Bắc cùng với một phái đoàn gồm 13 thành viên và công viên khoa học Tân Trúc sẽ là điểm đến tiếp theo. Các chuyến thăm đến trụ sở của Tổ chức Không gian Quốc gia NSO và Viện Nghiên cứu Chất bán dẫn Đài Loan TSRI cũng đang được lên kế hoạch. Trong chuyến thăm, công viên khoa học Tân Trúc sẽ ký một biên bản ghi nhớ với Đại học Kỹ thuật Corsice, trong khi NSO sẽ ký một thỏa thuận tương tự với đối tác Slovakia để thúc đẩy sự phát triển chung của công nghệ vũ trụ và các dự án mà hai bên đang cùng nghiên cứu và phát triển. Thưa quý vị, Điện Kremlin hôm thứ Ba ngày 7 tháng 12 cho biết sẽ không có đột phá ngay lập tức trong mối quan hệ căng thẳng giữa Nga và Mỹ sau khi Tổng thống Vladimir Putin có cuộc hội đàm trực tuyến với người đồng cấp Mỹ Joe Biden. Tuy nhiên, hai nhà lãnh đạo vẫn sẽ tiếp tục tham gia vào việc giải quyết các bất đồng. Hôm thứ Ba, ông Biden cảnh báo với ông Putin rằng phương Tây sẽ áp đặt các biện pháp kinh tế mạnh mẽ đối với Nga nếu nước này xâm lược Ukraine. Trong khi đó, phía ông Putin yêu cầu đảm bảo rằng NATO sẽ không mở rộng xa hơn về phía đông. Cố vấn đối ngoại của Tổng thống Putin, ông Yuri Ushakov, nói sau cuộc hội đàm kéo dài 2 giờ đồng hồ của hai nhà lãnh đạo rằng thật khó để mong đợi bất kỳ đột phá nào, song hai vị tổng thống cũng đã có nhiều dấu hiệu thể hiện rằng họ sẵn sàng bắt tay vào giải quyết các bất đồng, cũng như thảo luận về các vấn đề nhạy cảm. Ông Ushakov tiết lộ hai nhà lãnh đạo đã không thảo luận về đề xuất gặp mặt trực tiếp trên một lãnh thổ trung lập, mặc dù trước đó đã ủng hộ ý tưởng này. Thưa quý vị, mới đây Hạ viện Đức đã bầu lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội Olaf Scholz làm thủ tướng, kế nhiệm bà Angela Merkel sau 16 năm bà cầm quyền. Ông sẽ lãnh đạo chính phủ liên minh gồm Đảng Dân Chủ Xã hội SPD, Đảng Xanh và Đảng Dân Chủ Tự do FDP. Trong một buổi lễ nhỏ tại cung điện Pauleville ở Berlin, ông Olaf Scholz được Tổng thống Frank-Walter Steinmeier chính thức đề cử tại cung điện Pauleville trước khi trở lại Quốc hội để tuyên thệ nhậm chức với các nhà lập pháp. Im Namen der Bundesrepublik Deutschland, Thủ tướng và các bộ trưởng thân mến, tôi xin chúc mừng ông vì đã đạt được thành công trong cuộc đàm phán liên minh và chúc ông những điều tốt đẹp nhất. Giờ đây, ông có trách nhiệm với đất nước và hơn 84 triệu người của chúng ta. Trước đó, hôm thứ Tư, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội Olaf Scholz đã tuyên thệ nhậm chức trước các nhà lập pháp và trở thành thủ tướng thứ 9 của Đức kể từ khi Thế chiến thứ 2 kết thúc. Ông Scholz đã thề rằng sẽ cống hiến sức lực của mình cho phúc lợi của người dân Đức. Là một nhà chính trị với phong thái rất giản dị, ông Scholz được gửi gắm niềm tin rằng sẽ trở thành một tay chèo vững chắc để leo lái nền kinh tế lớn nhất châu Âu vượt qua những thách thức từ khủng hoảng khí hậu cho đến việc đối phó với Nga và Trung Quốc. Phòng Thương mại Úc tại Hàn Quốc đã tổ chức tiệc chiêu đãi hôm thứ Năm đánh dấu kỷ niệm 60 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Buổi tiệc có sự tham dự của Đại sứ Úc Catherine Raper, Phó Chủ tịch POSCO Lee Chae-won và Giám đốc Đầu tư Quốc tế Kotra Kim Sung-jin. Nhân kỷ niệm 60 năm ngoại giao, Phòng Thương mại Úc tại Hàn Quốc đã tổ chức tiệc chiêu đãi. Buổi tiệc có sự góp mặt của Đại sứ Úc Catherine Raper, Phó Chủ tịch POSCO Lee Chae-won và Giám đốc Đầu tư Quốc tế Kotra Kim Sung-jin. Bà Raper cho biết các cam kết công và tư giữa Úc và Hàn Quốc trong suốt năm kỷ niệm đã làm nổi bật lịch sử hợp tác và hữu nghị chặt chẽ lâu dài giữa hai nước. Chúng cũng cho thấy tiềm năng to lớn để hai nước hợp tác chặt chẽ trong việc ứng phó với những thách thức và cơ hội chung trong khu vực. Bà nói thêm, phát biểu về hướng đi tương lai của quan hệ song phương, bà Raper cho biết Thủ tướng Morrison và Tổng thống Moon đã đồng ý nâng cấp mối quan hệ của chúng ta lên mức quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Chủ tịch Phòng Thương mại Úc tại Hàn Quốc Chris Gracity thừa nhận sức mạnh và sự đa dạng của mối quan hệ Úc-Hàn Quốc được củng cố bởi các liên kết thương mại và hợp tác chính phủ. Ông Gracity cũng nhấn mạnh khả năng phục hồi của các mối quan hệ song phương, ngay cả trong bối cảnh có một đại dịch trên toàn cầu. Ông cho biết, mặc dù 2021 đã được chứng minh là một năm đầy thách thức đối với các hoạt động trực tiếp, nhưng rõ ràng là nó đã không thể ngăn cản các hoạt động giao thương năng động giữa Úc và Hàn Quốc. Với hơn 50 sự kiện được tổ chức tại phòng thương mại và sự tăng trưởng ổn định của hai nước thành viên và các yêu cầu liên quan đến gia nhập thị trường. Trong khi đó, tại Malaysia vào ngày 8 tháng 12, Tòa án Phúc thẩm Putrajaya tuyên bố giữ nguyên bản án 12 năm tù đối với cựu Thủ tướng Najib Razak liên quan đến vụ bê bối quỹ đầu tư nhà nước Malaysia 1MDB, gây thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ, dẫn đến sự sụp đổ của chính phủ Liên minh Hy vọng PH vào năm 2018. Liên quan đến vụ bê bối quỹ đầu tư nhà nước Malaysia 1MDB gây thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ vào năm 2018, mới đây Tòa án Phúc thẩm Putrajaya tuyên bố giữ nguyên cả 7 tội danh theo phán quyết 12 năm tù đối với cựu Thủ tướng Najib Razak.
Vào năm ngoái, trong phiên xét xử đầu tiên, cựu thủ tướng đã bị kết án với các tội danh liên quan đến biển thủ tài sản thuộc sở hữu của 1MDB. Theo đó, 9,9 triệu đô la Mỹ từ một chi nhánh cũ của 1MDB đã được chuyển vào các tài khoản ngân hàng của ông Nassif. Ông này và các đồng phạm bị cáo buộc tham ô hàng tỷ đô la Mỹ để chi tiêu vào bất động sản cao cấp và nghệ thuật xa xỉ. Theo Reuters, ông Nassif dự kiến sẽ tiếp tục đệ đơn kháng cáo lên tòa án tối cao Malaysia và có thể được tại ngoại cho đến khi kết thúc kháng cáo. Kính thưa quý vị, cộng đồng LGBT ở Chile mới đây đã vô cùng vui mừng sau khi Quốc hội nước này thông qua luật hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới. Đây được xem là cột mốc lịch sử quan trọng tại một quốc gia bảo thủ Nam Mỹ như Chile. Hôm ngày 7 tháng 12 vừa qua, Thượng viện và Hạ viện Chile đều bỏ phiếu ủng hộ dự luật hôn nhân đồng giới, vốn đã được thông qua một phần vào tháng 11. Tổng thống đương nhiệm Sebastián Pinera, người sẽ rời nhiệm sở vào tháng 3, cũng ủng hộ dự luật và dự kiến sẽ ký ban hành luật. Như vậy, Chile sẽ có mặt trong danh sách hơn 20 nước trên thế giới công nhận hôn nhân đồng giới. Chile từ lâu được biết đến là một quốc gia mang tư tưởng bảo thủ với các công dân theo Công giáo. Tuy nhiên, phần lớn người Chile hiện nay đã ủng hộ hôn nhân đồng giới và dành sự quan tâm nhiều hơn đến các vấn đề xã hội, văn hóa trong những năm gần đây. Trước đó hồi năm 2015, Chile đã hợp pháp hóa các hoạt động đồng giới. Các cặp vợ chồng và hộ gia đình đồng giới đều được hưởng quyền lợi pháp lý giống như các cặp đôi khác giới trong kết hợp dân sự, ngoại trừ quyền nhận nuôi con và chứng nhận hôn nhân. Thứ Tư vừa qua đã đánh dấu một mốc son mới trong ngành công nghệ vũ trụ giữa Nga và Nhật khi mà chuyến tàu Soyuz chở phi hành đoàn bao gồm hành khách giữa hai nước từ trạm vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan đã được phóng vào không gian để đi tới trạm vũ trụ quốc tế, làm tiền đề cho một dự án thậm chí còn tham vọng hơn, chuyến bay vòng quanh mặt trăng với SpaceX của Elon Musk vào năm 2023. Tỷ phú Nhật Bản Yusaku Maezawa cho biết trước đó ông gần như không kìm nén được sự phấn khích khi là công dân Nhật Bản đầu tiên trong không gian kể từ khi phóng viên Toyohiro Akiyama đến thăm trạm vũ trụ Mir vào năm 1990. Ông Maezawa đã được huấn luyện tại một trung tâm vũ trụ bên ngoài Moscow trong những tháng gần đây trước khi trở thành khách du lịch vũ trụ đầu tiên lên ISS trong hơn một thập kỷ. Tham gia cùng với ông còn có trợ lý hành trình Yozo Hirano và nhà du hành vũ trụ người Nga Alexander Misukin. Một con số đáng chú ý thưa quý vị, mới đây tờ The Guardian dẫn số liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh cho biết, năm 2020, khoảng hơn 8.900 người Anh đã thiệt mạng vì các nguyên nhân liên quan đến rượu, nhiều hơn 18,6% so với năm 2019 và là mức tăng lớn nhất kể từ khi dữ liệu bắt đầu được thống kê vào năm 2001. Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS mới đây cho biết, trong năm ngoái thì có khoảng hơn 8.900 người ở Anh đã thiệt mạng vì các nguyên nhân liên quan đến rượu. Đây là mức cao nhất trong 20 năm qua. Năm ngoái thì tỷ lệ tử vong do bệnh gan vì uống rượu tăng 21% khi các quán rượu phải đóng cửa do Covid-19. Tuy nhiên, điều này lại vô tình khiến nhiều người nghiện rượu uống nhiều rượu hơn ở nhà. Cũng theo ONS, từ năm 2012 đến năm 2019, tỷ lệ tử vong do rượu ở Anh duy trì ổn định. Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết các quốc gia giàu hơn đang đạt được tiến bộ trong việc loại bỏ chất béo có hại ra khỏi chế độ ăn. Tuy nhiên, các quốc gia nghèo hơn với số người mắc bệnh tim cao nhất lại đang bị tụt lại ở phía sau. Chất béo chuyển hóa thường được sử dụng đối với các nhà sản xuất thực phẩm chiên, nướng và đồ ăn nhanh vì chúng có thời hạn sử dụng lâu dài. Đây là một hợp chất nhân tạo thường được tìm thấy trong bánh ngọt, bánh quy, thực phẩm đóng gói và dầu ăn. Theo WHO, chúng có liên quan đến việc tăng nguy cơ đau tim và tử vong do bệnh tim. Ông Francisco Branca, Giám đốc WHO Ban Dinh dưỡng và An toàn thực phẩm nói với các phóng viên, chúng ta có thể loại bỏ những chất béo không lành mạnh này và thay thế chúng bằng các loại dầu lành mạnh hơn và điều này sẽ dẫn đến việc ngăn ngừa khoảng 500.000 ca tử vong do bệnh tim mạch. Trong một báo cáo, thì WHO cho biết có 40 quốc gia đã áp dụng các chính sách để loại bỏ chất béo chuyển hóa được sản xuất công nghiệp, khởi nguồn cung cấp thực phẩm cho họ vào năm 2023, một mục tiêu do các bộ trưởng y tế đặt ra vào tháng 5 năm 2018. Việc này có thể giúp bảo vệ sức khỏe của 1,4 tỷ người. Thưa quý vị, Vương quốc Anh hôm thứ Tư ngày 8 tháng 12 đã kỷ niệm 1 năm kể từ khi Margaret Keenan, một bà cụ người Anh 90 tuổi, trở thành người đầu tiên trên thế giới được tiêm vaccine Pfizer-BioNTech sau khi được phê duyệt. Đây cũng là dịp mà các nhà chức trách khuyến cáo mọi người nên tiêm nhắc lại ngay khi họ đủ điều kiện. Trong buổi lễ kỷ niệm tròn 1 năm kể từ khi liều vaccine Pfizer được tiêm, bà Margaret Keenan vẫn còn cảm thấy vinh dự và vui mừng. Đó là trải nghiệm tuyệt vời nhất trong đời tôi. Tôi vẫn không thể tin được mình là người đầu tiên được tiêm vaccine. Vì lúc đó sức khỏe tôi khá yếu, dịch vụ y tế quốc gia đã chăm sóc và giúp đỡ tôi rất nhiều. 1 năm qua là khoảng thời gian hết sức tuyệt vời.
Bà Cannon cũng chia sẻ lúc đó bà đã từng hoài nghi về hiệu quả của vaccine, nhưng sau đó do tình hình dịch bệnh nên bà đã quyết định tiêm và cảm thấy rất may mắn khi nhớ lại về thời điểm đó. Đôi lúc tôi cảm thấy thật may mắn vì nhiều người nói với tôi họ đã không định tiêm vaccine đến khi thấy tôi ở ngoài. Khi nghe được những lời đó, tôi đã cảm thấy rất vui. Vì vậy, tôi mong muốn mọi người hãy tiêm vaccine. Thủ tướng Boris Johnson đã nhấn mạnh thành công bước đầu của Anh trong việc triển khai vaccine COVID-19 và cho biết đó là lý do tại sao Anh có thể mở cửa nền kinh tế Anh trở lại vào tháng 7 năm nay. Hiện đã có 120 triệu người Anh tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19. Ông Johnson cũng đã kêu gọi người dân Anh thực hiện tiêm chủng tăng cường với quy mô tương tự như đợt triển khai ban đầu vì lo ngại về biến thể Omicron. Song song với việc hạn chế đi lại và yêu cầu đeo khẩu trang ở nơi công cộng, các nhà khoa học lo ngại rằng biến thể Omicron có thể dễ lây truyền hơn so với biến thể Delta, đồng thời sở hữu các đột biến có thể khiến hiệu quả miễn dịch của vaccine suy giảm. Chính phủ Anh tin rằng liều tăng cường sẽ tiếp tục có hiệu quả miễn dịch ngăn các ca bệnh trở nặng, dù cho hiệu quả phòng dịch với biến thể Omicron có thể sẽ yếu hơn các biến thể trước đó. Kính thưa quý vị, vào hôm thứ Ba ngày 7 tháng 12 vừa qua, một cuộc triển lãm trưng bày các đồ tạo tác cổ đại vừa được tổ chức tại thủ đô Baghdad của Iraq. Tất cả những vật phẩm này đều bị đánh cắp và đưa ra khỏi Iraq, phần lớn là sau cuộc chiến xâm lược của Mỹ hồi 2003. Trong số đó có một tấm phù điêu bằng đất sét 3.500 năm tuổi được Mỹ trao trả lại. Theo truyền thông địa phương, cổ vật chứa đựng một phần của sử thi Gilgamesh, câu chuyện cổ do người Sumer viết nên, tác phẩm văn học đầu tiên trên thế giới. Tấm phù điêu 3.500 năm tuổi được chính phủ Mỹ thu giữ vào năm 2019 sau khi nó được mua bán bất hợp pháp trong một nhà nghệ thuật ở bang Oklahoma, Mỹ. Cổ vật này nằm trong số hàng ngàn di vật khảo cổ học được trao trả lại cho Iraq từ nhiều quốc gia khác gồm Mỹ, Anh, Ý, Hà Lan và Nhật Bản. Xin được chuyển sang tin tức thể thao thưa quý vị. Chỉ còn hơn một tháng nữa, giải quần vợt Úc mở rộng 2022 sẽ chính thức được diễn ra. Ban tổ chức cuộc thi mới đây đã công bố danh sách các tay vợt sẽ tham dự mùa giải. Trong đó, Novak Djokovic chính là cái tên nổi bật. Theo danh sách bốc thăm chính thức do Ban tổ chức giải Úc mở rộng năm 2022 đưa ra hôm ngày 8 tháng 12, bên cạnh Novak Djokovic, các tay vợt khác trong top 10 ATP cũng đều có mặt, gồm Rafael Nadal, Daniil Medvedev, Alexander Zverev, Stefanos Tsitsipas, Andriy Rublev và Matteo Berrettini. Thông tin mới được công bố trên đã chấm dứt những đồn đoán xoay quanh câu hỏi liệu tay vợt số 1 thế giới Djokovic có tham dự giải hay không do vấn đề liên quan đến việc tiêm phòng Covid-19. Hiện Djokovic đang là người nắm giữ kỷ lục 9 lần vô địch giải Úc mở rộng. Nếu nội dung thi đấu nam có những tên tuổi lớn góp mặt, thì ở bên nữ lại thiếu vắng cựu tay vợt số 1 thế giới Serena Williams. Quyết định rút lui được chủ nhân 7 danh hiệu Úc mở rộng đưa ra sau khi tham khảo ý kiến từ đội ngũ y tế. Kể từ sau Wimbledon năm 2021, tay vợt 40 tuổi vẫn chưa thi đấu trở lại vì phải điều trị chấn thương dây chằng. Theo kế hoạch, giải Úc mở rộng năm 2022 sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 30 tháng 1 năm sau. Kính thưa quý vị, 1 triệu con rùa con mới đây đã được thả về tự nhiên tại một con sông Amazon nằm giữa Bolivia và Brazil. Đây là một trong những nỗ lực giúp bảo tồn loài vật này. Suốt những năm qua, biến đổi khí hậu và hoạt động của con người đã đe dọa đến môi trường sống của rùa sông Amazon, khiến số lượng của loài này trong tự nhiên đang giảm đáng kể. Bà Camila Ferreira, giám sát kỹ thuật của Quỹ động vật hoang dã thế giới WWF cho biết họ đang triển khai một dự án tại khu đô thị Guapore, Brazil và sông Internet nằm dọc biên giới giữa Brazil và Bolivia để bảo vệ và bảo tồn các loài, đặc biệt là rùa sông Amazon. Dự án này được khởi động từ năm 2007 với sự tham gia của nhiều chuyên gia và tình nguyện viên. Công việc của họ chủ yếu là cứu những tổ rùa ấp trên cát có nguy cơ bị chìm trong nước do lũ lụt. Bên cạnh đó, rùa sông sinh sống ở biên giới giữa Bolivia và Brazil cũng đang bị đe dọa trước nhu cầu sử dụng thịt và trứng của chúng. Đến nay, mặc dù chính phủ Brazil đã áp đặt lệnh cấm tiêu thụ và săn bắt trộm, nhưng các biện pháp kiểm soát và bảo vệ rùa sông Amazon vẫn rất khó thực thi tại các khu vực đông dân cư. Thưa quý vị, 2 chiếc vương miện được cho là từng thuộc về người vợ đầu tiên của hoàng đế Napoleon, bà Josephine de Beauharnais vừa được bán với giá hơn 760.000 đô la Mỹ trong phiên đấu giá mới đây. Tại sự kiện do nhà đấu giá Sotheby's tổ chức ở thủ đô London, nước Anh, 2 chiếc vương miện của bà Josephine, người vợ đầu tiên của hoàng đế Napoleon Bonaparte, được chào bán như một phần trong đợt bán kho báu. Trong số đó, chiếc vương miện bằng vàng trắng men và đính 25 hạt ngọc carnelian đã rơi búa ở mức 450.600 bảng Anh, tương đương với gần 597.400 đô la Mỹ, cao hơn giá ước tính trước đó là từ 200 đến 300.000 bảng Anh. Chiếc vương miện còn lại có 5 hình tượng của thần Zeus, Dionysus, Medusa, Pan và Gaia trong thần thoại Hy Lạp cổ đại, được bán với giá 126.000 bảng Anh, tương đương với giá dự đoán trong khoảng từ 100.000 đến 200.000 bảng Anh. Theo ông Christian Sportford, người đứng đầu bộ phận kiểm định trang sức của Sotheby's,
Những chiếc vương miện là ví dụ rất hiếm về đồ trang sức mang phong cách cổ điển, từng được đeo và sở hữu bởi Hoàng hậu Joséphine Bonaparte. Bà Joséphine, sinh năm 1763 và mất năm 1814, là hoàng hậu của đế quốc Pháp thời kỳ đế chế thứ nhất. Bà là hoàng hậu đầu tiên của hoàng đế Napoleon. Do không thể sinh con, bà và hoàng đế Napoleon đã ly dị vào năm 1810. Tuy nhiên, bà vẫn được giữ lại danh hiệu hoàng hậu và sống cuộc sống xa hoa cho đến cuối đời. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC. Rất cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.